chỉ广大敬天威。Broadening the Dharma, the eighth division, refers to the universality of the Dharma spoken. What? What is that? 8 is what? Fan Wang. Broadening the Dharma. It's a Fan Wang, right? The division. It's basically it's a transition from the Hinayana Dharma to the Bodhisattva Dharma. So it's preparation. Phương quảng là một cái pháp mà giữa thời A Hàm với thời Bát Nhã. Okay. Basically, the Buddha says this time period is important because this Dharma is important because the Buddha says you arhats, you practical Buddhas should not be so full of yourself. Cái trong thời này á là Đức Phật nói với những cái vị A La Hán thì Bích Chi Phật đó là quý vị không nên qua từ mạng. There's a lot more in the Buddha Dharma you have yet to know. Có nhiều về cái Phật pháp, còn nhiều quý vị phải cần học hỏi. For example, I believe the Shrangama Sutra is part of the Vapulya teaching. Theo thầy nghĩ có nhiều người nói là cái kinh Lăng Nghiêm này là thuộc về phần phương đẳng, cái pháp phương đẳng. And how do you know there's more than what you know? It's because there's more teachings that enable you to develop much stronger samadhis, much higher levels of wisdom. For example, the Vapulya or the broadening of the Dharma division, which will bring you to a higher level of samadhi than the Arhat and practical Buddhas are able to attain through their Agama teachings. Cái phương đẳng, cái pháp phương đẳng là cái pháp mà Đức Phật chứng xác nhận rằng có những cái pháp cao hơn pháp bộ và pháp A Hán Bích Chi Phật, mà bằng cách nào? Bằng cách là phát triển những cái định lực mà cao hơn. Theo tôi biết có nhiều thầy, có nhiều hòa thượng nói là coi là cái kinh Tỳ Lăng Nghiêm này là thuộc cái thời phương đẳng. He spent 8 years talking about this. Is 8 years or 12 years? I don't remember anymore. Okay, so all right, continue. Previously non-existent teaching, the ninth division, refers to Dharma that has never been spoken before. Cái thứ 9, bộ thứ 9 là về chưa bao giờ nói tới, chưa bao giờ đề cập tới. Okay. Sometimes what this division means that sometimes the Buddha decides to bring up Buddhist teachings without being requested.
Because typically, the Buddha's teaching goes like this. He says something, okay, and the Buddhist disciple does not understand or have some questions about. So they ask the Buddha, and the Buddha elaborates and turns into a sutra. Okay. Thông thường đó, Đức Phật giảng pháp như vậy này, quý vị phải thỉnh pháp Phật mới nói được. Có nghĩa là Phật nói gì đó, hoặc đệ tử nghe cái gì đó, hoặc là nhớ người ta nhắc lại gì đó rồi mới thắc mắc, mới thỉnh Phật nói pháp. Hoặc thấy gì mà thắc mắc thỉnh Phật nói pháp, thì Phật mới giảng cái pháp cho Phật tử nghe, cho đệ tử nghe. Thì cái đó là gọi là, bởi vì trong truyền thống người trong Phật pháp mình phải có thỉnh pháp mới nói pháp được. That's why in the Mahayana tradition you need to request the Dharma before the Dharma is bestowed upon you. So typically, for example, for sutra lectures, we usually preface it with the Dharma request. Đây là thông thường. Trong những cái buổi vậy là giảng kinh đó, thường thường mình có cái thỉnh pháp mới bắt đầu giảng kinh được. Particularly tonight, every night when we investigate a Shrangama Sutra like this, officially we should have started with a official Dharma request. Nhưng tối nay, mỗi tối của thiền thất này đó, mà mình cứ nghe kinh hòa thượng giảng, nghe hòa thượng giảng kinh, thì cái đó đáng lý là đúng theo cái thể lệ tục lệ đó, thì mình nên bắt đầu với cái tịnh pháp. We don't do it for the sake of trying to save time, okay, to simplify. Mà mình làm mà tại mình muốn bớt thời giờ một tí, nghe giảng nhiều kinh hơn. It's a very long sutra. If we keep requesting it, we lose 8 minutes of investigation time. Now, so this is traditionally, even with monks, we are not allowed. We're not supposed to explain the Dharma to you unless it's requested. Thì cũng giống như các thầy các cô cũng vậy. Theo giới luật thì các thầy các cô không nên nói pháp cho người Phật tử trừ phi bị tịnh pháp mới được nói. Okay? Even so, at certain times where depending on circumstances, we are limited by the amount of Dharma we can speak. Ngay nhiều cái trường hợp chẳng hạn như có những trường hợp mà chúng tôi là còn bị hạn chế với cái nói pháp được bao nhiêu. For example, if a bhikshu is asked about the Dharma by a female, chẳng hạn như có một cái vị tỳ kheo được một cái vị nữ nhân họ thỉnh pháp, okay, and let's say they're alone, họ ở riêng hai người thôi, okay. Our rules regulations are such that the bhikshus can only answer no more than 6 words. Theo cái giới luật á, thì người tỳ kheo khi trong trường hợp như vậy chỉ có quyền trả lời dưới 6 chữ, 6 words. Say, go away evil. Hoặc là nói đồ ma quỷ bỏ đi, you know, something like that. Or I don't know. Tôi không có biết. Or nay, which in Korean means yes. I just learned it today. Huh? Very funny. Nay. Yeah, see? Yeah. So you say nay in Korean means yes, and that's for what, you know, up to 6 words. Hello, no, right? 아니요. Oh, thank you. 아니요. 아니요. Okay, that means no. Okay. Oh, I say, excuse me, I got to go to the restroom. How do you say that in Korean? No. You see, so we have certain rules and regulations. We can't speak even in some cases. Đó, những cái trường hợp mà mình nói nhiều cũng được, thầy cô nói nhiều cũng được.
It applies to bhikshunis too, by the way. When a man is alone with bhikshuni, he asks her a question, requests a dharma, she only speaks up to 6 words. That's it. Okay? So we say, Mashashihwa Shrangma Sutra, page 5, something like that. Okay? All right. Now, the Buddha is slightly different. The times where the Buddha looks at you and says, there's no way you know what to ask me. Okay? Có nhiều trường hợp Đức Phật tịch tháp, Đức Phật nhiều khi Đức Phật nhìn chúng ta nói là chúng ta tới đây đần độn quá, không cách nào mà biết thịnh pháp cái pháp này. See, usually the Dharma must be requested before it's explained. But there are cases where the Dharma, we don't know how to request the Dharma. Yani có những trường hợp mà Phật tử không biết làm sao mà thỉnh pháp, hoặc thỉnh pháp gì. So the Buddha says, there is a Dharma call, for example, Pure Land. Bây giờ một ví dụ Đức Phật nói, một ngày kia Đức Phật nói, cái định nói là có một pháp gọi là pháp tịnh độ. And I can explain about that Dharma through the sutra called the Amitabha Sutra. Như Lai có thời gian chắc con nghe cái pháp môn tịnh độ này qua một cái kinh, tên là kinh Phật thuyết A Di Đà. Okay, and that's considered the unrequested Dharma, the Dharma that has not been heard before. Okay, Wei Zheng You, I think in the Chinese, right? For that, the better not previously existent is can also be explained as cannot be requested. They don't know how to request it. Okay? Thành ra cái vi tăng hữu pháp, tức là trước nó chưa có, là một cái bộ mà nhiều khi Đức Phật phải giảng ra tại Phật tử không biết thỉnh pháp là pháp đó, dạng như pháp thực Phật thuyết kinh A Di Đà để mà giảng cái pháp môn tịnh độ. It is because the Pure Land Dharma in that small Amitabha Sutra, Shariputra, number one in wisdom, asked the Buddha about the Pure Land. And you know, Shariputra has no clue about Pure Lands. No way he knows about Pure Lands. So the Buddha says, you should be asking about this thing called Pure Land. Chẳng hạn trong cái kinh Phật thuyết A Di Đà thì ngài Xá Lợi Phất mặc dầu đệ nhất về trí tuệ, nhưng được ngài chỉ là thanh văn thôi, ngài không thể nào biết được về cái pháp của môn tịnh độ, về những cái tịnh độ ngoài cái sự định lực của các ngài có thể có được. And therefore vì vậy Đức Phật mới nói là con nên thỉnh ta Như Lai về cái pháp môn tịnh độ này. Okay, alright, next. Yêu cầu这个不论是说呢。Oh, wait, này, gặp bên này. 我自己的一个话，不跟你说的很少，这叫说。Okay. Without a request from anyone, the Buddha himself emits light, moves the earth, and speaks unrequested teaching, the 10th division. Okay, I'm sorry. The last section is not previously existing. He starts a new Dharma entirely that didn't exist before. And the next group is that is spoken without request. That is what I just explained. Okay, I jumped a little bit. I got confused. Sorry about that. Thầy giảng chặt một tí là vừa này thầy nói là cái vi tăng hữu đó thực ra là cái pháp mà trước chuyện như chưa có chẳng hạn. Sau cái thời A Hàm Đức Phật dạy thờ phương cái pháp phương đẳng, sau thời phương đẳng Đức Phật dạy về cái pháp bát nhã, thì cái đó có nghĩa là cái pháp nó chưa có, lúc trước nó chưa có trong cái loại nhân gian này. Nhưng điều cái phần sau phần bộ thứ 10 đó là cái bộ mà thuyết mà không được tỉnh đó là thầy mới nói mới giảng qua. Thầy lầm lẫn, xin lỗi quý vị. Next. 所以他说
常常从领受尽，孤起无而自说。这孤起呢，怎么孤起呢？孤起是在《部经》里头，它和前面的意思也不相连，和后面的意思也没有什么关系。孤孤独独的在这个地方就生出来这么几句偈颂，这叫孤起颂。这孤起的偈颂。Interpolation, the 11th division, refers to verses that express meanings that have no connection with the passages preceding or following. It says ji sung, right? Gu qi ji sung. Do they include the verses or just the Chang Hang? No, the 11th division is Gu Qi Ji Sung, meaning that's only for verses, not the regular proses. Am I correct? Huh? Is that how you read it? That's how I hear it. That's how I read it. That's how I hear it. Huh? Okay, now division number 11 is independently arisen, Gu Qi, right? Solitarily arisen verses. Cái phần 1 là Gu is Vietnamese is what? Cô khởi chi sung khế tụng kệ tụng, cô khởi kệ tụng. Có nghĩa là những cái câu kệ mà nó không có liên quan với phần trước phần sau, với tự nhiên cứ khởi lên như vậy để nói một cái vấn đề đó. So it's basically independent. It's just like a independent subject by itself that has not unrelated to the prior section nor the following section in a verse form. Okay. In my mind, I don't know what's used of this. Thầy không hiểu cái dùng của cái này là I don't know what this is used for. Thầy không biết tại sao ta xài những cái ngài Như Lai xài những cái chuyện những cái bộ này. Okay, maybe in the future if I understand, I'll explain. Okay. Right, which is Gu Qi de. And I don't understand when he would use it. I can't think of anything I remember in my memory that enables me to use it as an example to elaborate why it's there. I don't know. Yeah. Next. 所以孤起无二自说，因缘离于心是本身方广未曾有。还有一个是什么呢？论义啊，就是讲的一些个论义。The 12th division is discussions. Bộ thứ 12 là luận nghĩa. The debate, luận y basically means debating the meaning. Right, discussing the meaning. Luận nghĩa là mình đang bàn luận về cái ý nghĩa của cái kinh điển. Okay, so basically it is primarily the section where his students, the Bodhisattvas, and the patriarchs and the arhats and practical Buddhas elaborate on the Buddha's teachings to help us understand what he means. Thành ra cái luận nghĩa là đại đa số là những cái lời chú thích của các Bồ Tát, A La Hán, Bích Chi Phật để cho các người trình độ khác thấp hơn có thể hiểu được ý nghĩa của kinh của Phật. Okay, for example, primarily the Shastra section, they're in the Tripitaka, the section where the Bodhisattva actually
write commentaries on the Buddhist teaching. Nhất bị tiêu biểu nhất là bên Đại thừa mình có cái luận tạng, là những cái vị Bồ Tát biên những cái luận văn để mà giải thích về những cái giáo lý Phật giáo. Okay, and all right, and they're a very advanced, more advanced Buddhist teachings. Đó là những cái giáo lý thâm sâu của Phật giáo nữa mà các Bồ Tát đã nêu ra. Okay, continue please. 那么这个问题啊，也是一个共成12，只成12种的种类。所以在如果你想详细知道，要到这个大智度论上去详细研究。所以才说广入大论33。这是大智度论上说这12部经的名字。这12部经是不是就有12部呢？这是每一部经里边呢都有12部，每一部经里边都具有12部这个意思，并不是说大的12部。这在每一部经里边呢都有这12类种类，所以这12部经。Verse says, prose and reiterations, interpolations, bestowal of predictions, unrequested teachings, causes and conditions, past lives, analogies, discussions, never been before, this life, broadening passages make up 12 divisions. The Shastra of Great Wisdom explains them in Roll 33. Each sutra has within these 12 divisions. This is not to say that there are only 12 volumes in the Buddhist canon, but that every section of the sutra text falls under one of these divisions. Phần 12 bộ này có một cái bài thơ mà để tiếng Hoa để nhớ là dễ nhớ hơn, có tất cả 12 bộ. 12 bộ này được giảng nghĩa trong cái Đại Trí Độ Luận. Và 12 bộ này có nghĩa là không có nghĩa là chỉ có nghĩa là họ những cái phần văn khác nhau trong mỗi bộ kinh đều có. Okay, any questions or comments about this? Okay, continue. Song来文当10门分别，这是第2门。第1门是总师明体，这个第2门是教体因，教体的因。这个教，什么叫教？这个圣人胚下之言叫教。等到圣人胚下之言呢，就是佛菩萨所说教化众生的这个言语，这就叫做教。这个教啊，这怎么样有的教呢？还要有一种因缘，这种因缘是从什么地方来的呢？是从众生而来的。如果要没有众生，就没有佛，没有佛也没有教。所以呀，这个教是为众生而设的教。所以呀，这个因缘啊，就是因为要令众生了生脱死，所以就应该有教。
怎么样令众生了生脱死呢？就因为释迦牟尼佛，他就为了令众生了生脱死而出现于世，所以在《法华经》上说佛为大事因出现于世。这个大事是什么叫大事啊？这个大事就是每一个人生死的问题。生怎么生的？死要怎么死法？你不明白才有生死，你要明白了就没有生死了。释迦牟尼佛到这个世界来，就是想要令众生明白怎么样生的和怎么样死法，生从何来，死从何去，生在什么地方来的，死到什么地方去。在这个世界来，这有生命的时候。Causes and conditions for the arising of the teaching. Teachings are the transmissions of a sage, a Buddha or Bodhisattva, in order to teach and transform living beings. The teaching arises from causes and conditions, and these come from living beings. If there were no living beings, there would be no Buddha. If there were no Buddha, there would be no teaching. Therefore, the teaching is established for the sake of living beings. The causes and conditions are the reasons for the teaching. They cause living beings to end birth and death. This is the reason Shakyamuni Buddha appeared in the world. The Dharma Flower Sutra says, the Buddha appeared in the world because of the causes and conditions of one great matter. What is this matter? It is the problem of everyone's birth and death. Because people don't understand why they are born and why they die, they continue to undergo birth and death. Shakyamuni Buddha appeared in the world to cause living beings to understand why they are born and why they die. Where did you come from when you were born? Where will you go after you die? Once born into the world, living beings are busy all their lives finding... Okay. Okay, so this the next section about the overall examination of the sutra contents according to the Xianshou school to dissect the meaning of the sutra. An overview of the sutra is the cause and condition for the teachings. Cái phần thứ nhì của cái tông xiển sổ hiền thủ mà để nghiên cứu những kinh điển á, phần thứ nhì gọi là cái giáo khởi nhân duyên, là lý do nào mà cái giáo pháp này được dạy. So what are the reasons for the Buddha or the teaching to be bestowed upon us? Thì lý do nào mà truyền cái pháp này? The main reason why Mahayana is brought to the world, lý do chính mà tại sao Đại thừa, Phật giáo Đại thừa đã được xuất hiện trên thế giới, trên cái vũ trụ này, is in order to help us resolve the matter, the big problem, the big issue. Để giúp chúng sanh giải quyết cái đại sự, the issue of birth and death, cái vấn đề của sinh tử. We've been revolving in reincarnation wheel since beginningless time. Chúng ta đã trong cái vòng luân hồi, đã đọa trong vòng luân hồi này từ vô thỉ. Okay, meaning since so far back
long ago. There's even no beginning. No one can be aware of. Okay. We've been revolving the wheels in a reincarnation wheel, and we're born, we live our lives, then we die, and then we take a different body, born into a different body, live our lives, and die, and like that, lifetime after lifetime after lifetime. Chúng ta đã từ sinh ra lấy một cái thân sống cuộc đời đó, xong rồi chết, mất cái thân đó, rồi được cái thân khác, sống cuộc đời đó, xong rồi chết, rồi lấy cái thân khác. Nó liên tục như vậy. Okay? And every time, every time we born, we forgot about it. Mỗi lần mình có cái thân mới, we forgot about where we came from. Mình không biết mình từ đâu tới. We have no clue where we're going to go next after we die. Mình cũng không biết mình sẽ đi đâu sau khi mình chết. Does it ring a bell to you? With all the signs we have, especially with the great company like Samsung from the Soul country. We are so preoccupied with living that we don't know where we came from, how we got here, and where we're going to go next after we die. So common wisdom for the world people is that maybe they're going to the next session or not. Am I going too fast? Hey, you Chinese people. Is it covered in the next section? Should I wait? Huh? Hasn't talked yet? Okay. So big matter is a matter of birth and death. We are born, we live, and we die. We're born, we live, and die. We're born, live, and die ceaselessly, without any control whatsoever. We don't know where we're going to go after we die. Thành cái chuyện sinh tử đó là cái mình hoàn toàn không có cái tự chủ. Khi mà chết rồi không biết mình sẽ đi đâu. You don't know where we're going to be born. Không biết mình sẽ sinh vào cõi nào. Okay? And we immerse all this ceaseless reincarnation wheel and suffer greatly. Mình sống mình lọt trong cái vòng luân hồi này, từ vô thỉ, rất là khổ sở. Okay? So the Buddha sees that because we don't remember. I'm sure Vicky doesn't remember where she came from. Chắc chắn phải biết là cái gì không ai nhớ là mình từ đâu tới. Yes, Joseph, you know where you came from? No? We have no way to know where we're going to be reborn. We don't. Okay? So, no one remembers where we came from. No one knows what's going to happen to us after we die. Okay? Now the world is full of theories like Genesis, where the world came from, where we came from apes, maybe from amoebas, and so on. Maybe from China. We don't know. I think it's Vietnamese. It's really the origin of mankind. But, it's possible that maybe it's Korean. We don't know. Yeah, or Mexican. Who knows? Yeah, possible, very possible. But so we don't know. And the one thing that's interesting to me is that people are terrified of death. And they don't know anything about what's going to happen when you die. It's the most terrifying things. We are so scared of it because we don't know what's going to happen. Okay? It's the end of everything as we know it. And so you see, that very concept of death there is hanging over our head our entire life. Quý vị thấy cái khổ dễ sợ. Cuộc đời mình á, mình thấy cái chết, mình sợ dễ sợ lắm. Mình không biết chuyện gì xảy ra khi mình chết. Okay? Một cái sự kết luận mình biết mà chuyện gì sẽ xảy ra được. Thành cả đời mình trong tâm mình sợ cái chết. Most of you are afraid of death, aren't you? Huh? You afraid? Yes. No, you're not afraid? Yeah. Yes? No? So that's suffering right there. We live our entire life worrying about it.
Okay? Listen, it's not true you're not afraid of death, because if you weren't afraid of death, you would have not stay single, got divorced. People don't stay single, don't get divorced unless they're afraid of death. It's a joke. It's a joke. It's a joke. It's a joke. Okay. I went too far. I take it back. Funny, yeah, funny, yeah. Okay. So this is the life is this in the back of our mind, our psyche, this fear. What's going to happen to it when it ends? What's going to happen? So a lot of smart people in the world, they say, don't worry, we return back to dust. Dust. We go back to dust. It doesn't matter. So live it up. So anyway, the Buddha says, it's a big problem for all you living beings. That's why I'm here to transmit you the Dharma, to get out of this mess, out of this vicious cycle that never ends. By the way, if you don't know, cannot find a way to get out of this reincarnation wheel, it will be there forever for you. Yeah. Okay? This lifetime you're harassed by a certain ghost. Okay? Next lifetime they continue. Oh yeah, they continue. They wait. And then next time you get the next body, they come harass you again. Okay? Lifetime after lifetime after lifetime. Okay, cái vị biết không? Ngày nay mình bị con quỷ nó ám, thì kiếp sau nó đời mình lấy cái thân mới, nó tới nó ám tiếp, nó ám hoài, kiếp này, kiếp đời, kiếp. Okay. All right. So the Buddha says, I'm going to teach you how to get out of it. Nên Đức Phật mới đem cái Phật Pháp ra để giúp chúng ta thoát cái vòng luân hồi này. Okay? That's generally what Mahayana is about. However, each sutra has a much more specific, each Dharma has much more specific use in that process of getting out of the wheel of any birth and death. Thành mỗi cái kinh, một cái pháp mà được truyền vào cái thế nhân gian này là có một cái dùng riêng của nó trong cái quá trình để mà thoát cái vòng luân hồi. Okay? So far so good? Questions? Hay thắc mắc gì không? Continue, please. 就是这个众生奔奔波波奔奔波波就很辛苦很忙的很忙的，为什么呢？说我想法子要找一个地方住这要忙，自己住的地方要忙，想法子买件衣服，我就给身体来纠缠，这也要忙。要想法子抑制这个肚皮让它不要饿了，这也要忙古上人说他有这么讲的说为两餐就要做工你为什么要做工想闻两餐，这中国人的这个思想要闻两餐那么无论中国人外国人都是为这个衣食住的问题要忙忙碌碌为什么他为这个忙呢？就是如果他不为这个忙就不能解决这个问题所以要为衣食住而忙。那么没有人就为生死而忙他就不想一想，为什么我就要到这个世界来了？我怎么样来的？我从什么地方来的？你见到人了，都问一问，你从哪里来的？到这来有好久了？你每一个人不问问自己是从哪里来的，
他自己来的地方他忘了啊。那么来的地方忘了，去的地方他记得没有记得也忘了。等他死的时候啊，我将来死到什么地方去呢？也不记得研究这个问题。所以呀，释迦牟尼佛就因为人怕这个生死的问题都忘了，所以他到这个世界来就提醒俺们，要研究这生死问题。《法华经》上所说的这一大事因佛才出现于世。那么出现于世了，开令一切众生开佛之见、是佛之见、入佛之见、入佛之见，这叫开示悟入佛之见。Once born into the world, living beings are busy all their lives finding places to live, clothes to wear, and food to eat. They become so preoccupied with pursuing food, clothing, and shelter that they have no time to solve the problem of birth and death. This is how ordinary people carry on. They say, we must work hard and keep busy to get 2 meals, clothes, and a place to live. Nobody is busy figuring out how to end birth and death. They don't think about it. They don't wonder, why did I come into this world? How did I get here? Where did I come from? When you meet someone, you say, where are you from? How long have you been here? People never ask these questions of themselves. They have forgotten where they come from, and they have forgotten where they are going. They forget to ask themselves, where am I going when I die? Or where am I going to go when I die? It is just because people have forgotten to ask themselves this question that Shakyamuni Buddha came into this world to urge us to investigate the problem of birth and death. The Dharma Flower Sutra says that the Buddha appeared in the world to cause all living beings to give rise to the Buddha's knowledge and vision, to display the Buddha's knowledge and vision, and become enlightened to the Buddha's knowledge and vision, and to enter the Buddha's knowledge and vision. Originally, all living beings inherently possess the Buddha's knowledge and vision. That's okay. Okay, so basically, once we're born, then our sense organs take over and confuse the heck out of us. Một khi cái vị sinh làm cái thân con người rồi, thì cái lục căn của cái vị nó khiến cái vị tán loạn. They scatter us. They confuse the heck out of us. Our sense organs, the one we're so proud of. Cái lục căn mà chúng ta nương tựa và ý lại về nó, it's a root problem, it's root cause of our confusion while alive. Cái lục căn là cái nguyên nhân của cái sự tán loạn, của cái sự mê loạn của tâm thần của chúng ta khi còn sống. And that's why they're so overwhelming that the Chinese have saying 最生梦死. Người ta có câu là sinh là lúc như bị say, mà chết như trong mơ vậy. He says, born when as if you were inebriated, born inebriated, and died while in a dream. Okay, that's the nature of our confusion. We have no clue at all what's going on. Okay? That's why the Buddha says, you don't have to be like that. You need to put an end to that, and you need to cultivate. And Đức Phật mới nói là chúng ta phải cần tu để mà kết thúc những cái mê muội này. Okay, don't stop being a victim. Mình không nên tiếp tục làm nạn nhân
cho cái hoàn cảnh. Stop being a victim to the circumstances, to the external forces. Làm nạn nhân cho cái hoàn cảnh, làm nạn nhân cho những cái ngoại vật. Okay? Any questions or comments? Yes. Master, it just seems like, as you were saying, the moment we're born, it's a complete uphill battle. Yes. Yes. You have to realize that we are dealing with illness. Our lives, we spend a lot of our time dealing with our illness. Quý vị biết không? Cuộc sống ấy, chúng ta luôn luôn bị cái bệnh hoạn nó chế người chúng ta. Think about it. We deal with illness constantly. Mình phải chịu phải đối phó với cái bệnh hoạn của cái thân mình. For example, every day we have to deal with the hunger illness. Mỗi ngày chúng ta phải đối phó với cái bệnh của cái đói. Illness is hunger is an illness. Cái đói là một cái bệnh. You realize that? It's an illness. You fix it, and then you temporarily in the morning, and then you have to deal with it again at lunch. You have to deal with it again in the evening. And some of us who are much more fortunate, we can deal with it all day long. Vì thế cái bệnh là cái bệnh là một cái đói, cơn đói là một cái bệnh. Buổi sáng con gặp cơn đói mình phải ăn, buổi trưa đói là mình phải ăn tiếp, tối đói là mình phải ăn tiếp. Thành cả ngày mình lo thỏa mãn cái cơn đói, cả ngày phải lo chữa cái bệnh đói. So all day we spend time dealing with our hunger illness. Oh, by the way, I think our Thai monk, abbot is coming tomorrow, as I heard. Ngày mai nói về chuyện ăn uống. Ngày mai hòa thượng Thái Lan sẽ tới thăm chùa. Yeah, he's coming here tomorrow at 9:30, something like that. Is he staying for lunch? He's staying for lunch. So we need to help cure his illness. Thì ngày mai mình phải chữa cái bệnh đói của ông á. Okay? Yeah. So I'm informing you so that you should be a protocol where you guys work among yourselves and decide how we're going to cure, our guest illness. Okay? Yeah. Nên thầy nói với quý vị biết để báo quý vị biết mà ngày mai phải cần từ quyết định lại với nhau là làm sao mà đối phó với những cái bệnh đói này, yes, của khách mình. And you remember the culture where you're from, our Asian culture, and it's especially under our Asian culture is that we emphasize hospitality towards everyone. Cái văn hóa người Á Đông mình trồng cái sự chiêu đãi, tiếp đãi khách rất là đàng hoàng. Okay? We all treat all the guests with utmost respect and give them the best we have. Mỗi lần khách mà tới chùa đó, mình luôn mình tiếp đón người ta nồng hậu và rất là cúng dường giúp cho họ có những cái gì mình tốt nhất mình có. Okay, that's the mindset we have. Doesn't matter who they are. Okay, small time, big time, doesn't matter. Okay, all right. So now you're forewarned. You know there's an illness, a hunger illness issue at lunch. How many people are coming, by the way? Do you know? 6 people. 6 ill people. Okay, so we need. How we will do that? Does anyone know? Usually, I have a Gojin to turn to. Yes, you volunteer. What? Boiled vegetables? You think they can handle it? So how are we going to do that? We have kimchi already. Okay, that's it.
And we have some more cookies here. Yes. Yes. Sounds good to me. Huh? Is that enough? That should be enough, huh? And kimchi, of course. The famous Seoul kimchi. You have a noodle dish? Do you have a noodle dish? Do you have a noodle dish? Is there noodle soup tomorrow? Rice noodle soup? Oh, that one. Oh, cool. That's very good. Okay, very good. So now we have the medicine for tomorrow's hunger illness. Isn't that cool? All right. So that's good. That's a good thing. Now, what dharma? So each illness has a dharma to deal with it. Thành ra mỗi cái bệnh nó có một cái pháp để chữa cái bệnh đó. You know that? So the Buddha Dharma has 84,000 different dharmas to deal with the 84,000 illness. Nên cái Phật pháp mình có 4.000 pháp môn khác nhau để mà chữa 4.000 cái bệnh khác nhau. Okay. And speaking of one dharma is that I think in February sometimes or March we have a One Yin Dharma Assembly, no way? Nói về cái pháp để mà chữa bệnh. Thì tháng 2, tháng 3 gì đó. So when someone look up the internet, please. When is our One Yin Dharma Assembly for the year? The first one, I believe, in February or March. Huh? We put the calendar up. We never put up the calendar. Didn't we have a 2015 calendar? I think we talked about that, didn't we? No, up yet? Oh, okay. Well, when was last year's One Yin? Look at what last year's. In March. So in March, we have one Dharma, One Yin Dharma Assembly, and then we have the 3 refuges and 5 precepts. Okay? For anyone who wishes to take refuge with Triple Jewel. Okay? And after that, we have another Dharma to help you deal with your illness. Okay? All right, this is some administrative announcements. Okay, any questions or comments? Ai coi Kim thắc mắc gì không? You see, what fascinates me about Mahayana is that it's very specific about which problems it addresses. Cái đại thừa nó đặc biệt lắm. Phật giáo đặc biệt ở chỗ là rất chính xác về những cái bệnh mà mình phải đương đầu. You know, the biggest one is birth and death. Okay, cái nặng lớn nhất là cái sanh tử. But along the way, in order to solve the issue of birth and death, you need to address all the issues for your entire lifetime. Thì nói cái chuyện sanh tử không á, thì mình phải có đủ tất cả các loại pháp môn khác nhau để mà đối phó với những cái vấn đề trong cuộc sống của chúng ta. Okay? And Mahayana is extremely sophisticated, very, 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 very broad and deep bag of tricks. Yes? No? Okay, continue. 咱教开佛之见对一切众生本来有佛的知见，本来他的智慧和佛是一样的，不过就像昨天我讲这个金矿似的，在那个矿里面没有开采那个矿，所以你那个自己本有的佛性就没有显现出来。你现在知道自己本有佛性，你能依法去修行，能以禅
采这个矿，把这矿采出来，变了精金啊，精金里边呢是没有渣滓的，才是精金的。你有一点渣滓，有一点尘土在里面掺杂着，那不是精金啊。所以咱们自己本有的佛性在什么地方啊？本有的智慧都在什么地方啊？你想不想知道呢？我现在告诉你，本有的佛性就在俺每一个人这个烦恼里面，每一个人都有烦恼，就是每一个人都有佛性。不过这个佛性你没有把它显现出来，就变成了烦恼了。Originally, all living beings inherently possess the Buddha's knowledge and vision. Their wisdom is identical to the Buddha's. But in the living being, the wisdom is like the gold in the gold mine mentioned above. Before the mine is excavated, the gold is not evident. Once you realize the existence of your inherent Buddha nature, you can cultivate in accord with the Dharma. You can excavate the mine and extract the pure gold that contains no slag or impurities. Where is our inherent Buddha nature? Where is our inherent wisdom? The Buddha nature is found within our afflictions. Everyone has afflictions and everyone has a Buddha nature. In an ordinary person, it is the afflictions rather than the Buddha nature that are apparent. Afflictions are like ice. Our wisdom is like water. Our Buddha nature is like moisture, which is present in both ice and in water. Okay. So in order to resolve the issue of birth and death, để muốn giải quyết vấn đề sinh tử, the Buddha explains us about the Buddha's wisdom, which we inherently have. Đức Phật mới giảng về khai thị về cái bổn trí là mà chúng ta đã sẵn có. And then he wants to shoot. How do you translate shoot in English? 是否具见? Xian shu de shu. 是否具见? Xian shu de shu. Thì Phật tri kiến, ngộ Phật tri kiến và nhập Phật tri kiến. So the Buddha wants it explain our Buddha nature, our Buddha knowledge and view, manifest in Buddha's knowledge and view, awaken the Buddha's knowledge and view, and enter the Buddha's knowledge and view. That's what he's doing, as per the Lotus Sutra. Vì Phật mới khai Phật tri kiến, thì Phật tri kiến, ngộ Phật tri kiến và nhập Phật tri kiến, như trong cái như kinh Pháp Hoa đã giảng ra rất rõ ràng. Okay. So what is to explain about the Buddha nature? It basically says you are inherently endowed with Buddha nature. Cái khai Phật tri kiến là gì? Đại khái nói là cái vị vốn là có cái Phật tri kiến rồi. But it is being covered up right now. Thì hiện bây giờ nó bị cái phiền não nó che đậy lại. It's covered up by affliction. That's all. It is behind your affliction is the Buddha nature, is your Buddha's knowledge and views. Ngay sau lưng của cái phiền não của quý vị đó, behind your anger, behind your depression, ngay sau cái cơn giận của quý vị,
Ngay sau cái định chán đời của quý vị là cái Phật tính của quý vị is your very Buddha nature. Okay. All right. Continue. Yes. Is that why practical? What? Is that why the practical like moves and motives the functions are wisdom? Phải vì có phải vì vậy mà những người bình chán đời tôi thích Phật giáo hơn? I don't know. I have no clue why they like Buddhism either. I wish they didn't. Đây cũng hiểu tại sao mấy người bình chán đời là thích nghiên cứu Phật giáo. Thấy phải chứ mà họ đừng thích nó mình khỏe đỡ nhức đầu hơn. It's less of a headache for me personally. They like church, yes. Họ thích tới nhà thờ, yes, absolutely. That too. Huh? Because there are some people about food, there are some people about life here, No. You don't know about depression the way I do. Tại sao họ thích cái tôn giáo? Why do you like religion? Why? Tại sao mấy người bị chán đời thích cái tôn giáo? Yes. I think everybody's a little different, but the people that go to church told me that when you go to church, you cannot drive and That's more affliction. You're not solving your depression. Trust me. Yeah, mọi người mà khác, có đấy mọi người khác. Như người nói cô tới nhà thờ tại ta kiếm được vợ chồng. It's not a bad place to find spouses, by the way. It's a pretty good place. Yes, I agree. So do colleges. Đại học là chỗ kiếm vợ chồng rất là tốt. Okay. So why do depressed people or sick people like a religion? Những người bệnh chán đời hoặc bệnh đến thông thường đó, họ thích theo tôn giáo. Why is that? Why? Does anyone know? Makes them feel better. Simple as that. Religion makes them feel better about themselves. Cái tôn giáo giúp cho họ cảm thấy đỡ đau khổ. It's very practical. They go to church, they go to synagogues, they go to temple because when they go to the temple, they feel better about themselves. Họ thích tới nhà thờ, họ thích tới chùa, họ thích mấy cái cơ quan tôn giáo, tại vì mỗi họ tới đó họ thấy đỡ khổ hơn. Agree or disagree? Why do you think people like to sleep in the Buddha hall? Cái nghĩ tại sao người ta thích ngủ trong cái Phật điện vậy? You know that? Huh? It's one of the coolest things right now in Rosemead. You go to Blue Mountain Temple and sleep in a Buddha hall. Quý vị biết bây giờ ta đền nhau á, cái lúc sanh tử đó, có gì có quyền tới đây mình ngủ trong cái Phật điện luôn á. Yeah, you get to sleep 2 hours, 3 hours a night. Tối về được 2-3 tiếng đồng hồ luôn. In a Buddha hall. Have happened before. Chưa bao giờ có chuyện xảy ra như vậy được. So that was the cool thing. We go, and then we said, we are the one that, the cool, true cultivators. Cái những người chống đối mới làm được như vậy thôi. You see, the first time it happened in our history. Only for true cultivators during the chanchi. Trong cái thiền thất của những người mà chống đối mới được ngủ trong Phật điện. Some even fly down here from up north and very far away to sleep in the Buddha hall for the entire week, for the entire duration. Có những người ta đều nha, ta nghe nói, ta lập tức ta bay xuống đây để mà ngủ trong Phật điện cả tuần luôn. They don't know, they don't have a room assignment. There's no room assigned to them. Có cái phòng, they thought they get a room. Ôi no. Tưởng tới đây có được cái phòng, có cái giường. Không có giường, no bed even. Không có giường, không có gì hết á. You see? Why is that? Bottom line is they like it. Agree or disagree? Oops, I went too far. Yes or no? Thích, right?
同意不同意 ？Okay, tell the Chinese would not answer. No, 你不需要就回答，好不好？You look at her face, she's gonna say something is gonna ruin my mood. She's gonna disagree. Look at her face. 我说过，你不必回答我，好不好？I told her you can answer a lot later. But the point here is that people don't realize it. Let me tell you right now. Each space in the temple has different effects on your illness. Mỗi cái chỗ trong chùa này nó có cái dùng khác nhau, tác dụng khác nhau trên cái bệnh của quý vị. In particular, during the chanchi, nhất là trong cái thiền thất này, okay, the Buddha Hall is the calmest area in all our properties. Cái Phật điện này là cái nơi này, Phật điện này là cái nơi mà an lạc nhất trong cái chùa này. It's the most peaceful. It's the purest and the most peaceful area of the temple. Chỗ này chỗ thanh tịnh nhất và cái chỗ an lạc nhất của cái chùa. So when you spend the night here, thành cái việc ngủ đêm này, okay, maybe you only have 2-3 hours of sleep, mà nhiều ngủ được 2-3 tiếng đồng hồ. Some you stretch it to 5 and 7. I noticed that. Mà nhiều ngủ gần tới 5 tiếng, 6-7 tiếng, doesn't matter. When you wake up, it aches a little bit. You know, it's like the back is not used to the heart flow. Thì cái lưng nó hơi, nó ê, cái vai nó hơi ê, cái đầu nó hơi gò vèo một tí. The neck is kind of, you know, crooked, you know. But your mind is a lot clearer than normal. Như cái óc quý vị đó, nó sáng mà nó nhẹ hơn là thường lệ. Am I correct? Có đúng là không?同意不同意? Except for the Chinese lady right there. Trừ cái bà đó thôi. Thôi hả? 所以你不必睡觉，好不好？也不行。Okay. Đồng ý. You see, it says, you get up in the morning, your head is lighter, your head is clearer. Even though your sleep is not as deep as you normally have at home. Mặc dù cái việc ngủ nó nhẹ hơn, giấc hơn và nó ít hơn ở thường lệ ở nhà, ở cái giường của quý vị. Nhưng đều á, cái óc mình nó sáng hơn và nó nhẹ hơn, cái tâm mình nó sáng và nó nhẹ hơn. Am I correct? This is why people like it. It's the best kept secret in roast meat right now. Okay. All right. Continue, please. 这个有一个比喻，什么比喻呢？我们这个烦恼就比方这个冰箱 ice 这个烦恼。我们这个佛性就是水，比方那个水的湿性，这个水都有湿性。那个冰里边也有湿性，水里边也有湿性这个水就是智慧，那个冰就是烦恼。那个智慧和烦恼里边包含着佛性，佛性是什么呢？就是水的一种湿性。这个水有一种湿性你不能说这个冰没有湿性。你也不能说水没有湿性，这水和冰是同具足湿性的。可是你在这个冰来讲，它就会害人的；你在这个水来讲就不会害人的。
So too, the Buddha nature is found within both wisdom and affliction. While moisture is common to both ice and water, their physical properties differ. A small piece of ice is hard and can harm people if you hit them with it. In the same way, you can injure people by giving rise to afflictions. But a small amount of water is harmless if you pour it over somebody. In the same way, a wise person, by the sound of his voice, can make people happy even when he's scolding them. If you use your affliction to make trouble for others, your great ignorance will ignite as soon as you speak to them. In fact, you may upset someone so much that the two of you come to blows, and certainly someone will be injured. People can return to the original source if they can change their afflictions into wisdom. The change is analogous to the melting of ice. You can't say that the ice is not water, for the ice melts into water. You also can't say that the water is not ice, for water can freeze into ice. Their common quality is their moisture. In the same way, no one can argue that living beings are not the Buddha, or that the Buddha is not a living being. Okay. So the Buddha nature, the Buddha nature we inherently have. Cái Phật tính đó, mỗi chúng sanh đều có sẵn rồi. And it manifests as either affliction or wisdom. Cái Phật tính nó thể hiện ra hoặc là bằng phiền não, hoặc là bằng cái trí huệ. Okay. So it depends on the living being. Tùy cái người chúng sanh đặt cá nhân đó. Okay. And the master uses the example of water and ice cubes to explain the difference. Water is like wisdom, and ice cube. Ice is like a affliction, and the Buddha nature is moisture, so it's present in both ice and water. That's all. Okay. Thành ngài Tiến Hóa ngài dùng cái ví dụ của dạng phiền não á, là với lại trí huệ đó đều là cái hiện tượng khác nhau của cái Phật tính thôi. Có người có Phật tính nhưng người rất nhiều phiền não, hoặc có người có Phật tính nhưng đều có trí huệ, đầu óc rất là sáng suốt. Giống như thầy ngài mới dùng cái ví dụ là băng với lại nước. Băng với nước á, băng á là phiền não, mà nước á là trí huệ. Băng với nước đều có cái hơi ướt á, là cái Phật tính. Okay. Any questions? Continue, please. 说实话，法师你讲这个道理呀，也有道理，我认为也没有道理。怎么呢？这个冰害人，我知道了。你常常讲啊，用了一块冰呢，要是如果打人，就可以把人打死，这是对人有害了。但是你要打他这个人才能死。怎么叫打人呢？就是你生烦恼了，生烦恼那就等于打人一样。那么说这个水呀，这一碗水没有变成冰的时候，你像人呢来就泼到人身上一点都不痛。你要变成冰了，你打到人头上就会可以把人这个头给打坏了，甚至打死。那么这个道理呀，是很明显Continue. 俺们有智慧的人，你虽然呢就是闹人就是骂人了，你就是呵斥人了，对这个人不要这么做。你有智慧的人呢，他一说出来那话呀，那个声音呢，用你话就听着就是按佛所说法，49年，谈经300余回，不
众生而说法，教化众生，这是要着佛所说法一代时的大概说的。那么要按本经就是这一部大佛顶如来密因修正了义诸菩萨万恒首楞严经，这一部经的因缘来讲有6种的因缘。那么第一是持多闻经力，这个持就是有一种仗持，有一种仗持，这就是持。仗持什么呢？仗持这个多闻。怎么叫多闻呢？多闻就是读书读的也多，知道事情也多，好像这个鄂南就是多闻的这种的能力。佛所说的法，他跟着佛几十年，他每一个法会所说的法，他都记得住，他都能记住，永远不忘。一听见之后就永远不忘，他那个记忆力是非常好的。这就叫多闻，有所谓博闻，博闻强记。博闻呢，博就是广博的这个博，广博的强记，勉强呢记住。若然所记的不需要勉强，他自自然然就记住了。然后呢，如果博闻呢，就是看书很多的，这叫博闻强记用一点心力把这个书上所说的道理都记住啦，这叫博闻强记。那么记的道理多了他就有所仗持了就说有所持了就什么叫所持呢？你看我知道的东西都多，这种仗持我我学的东西也多。你说是科学哲学文学是所有的这些博士都得到你看我有100多个博士在我一个人身上他就有个仗势，这就叫持多闻忽定力。忽就忽略了，忽略就不注意了，就是认为这个事情不重要了。什么事情不重要呢？定力。他认为这个定力那和你那没有关系。我知道这东西多了，我有智慧就得了。那定力那没有关系有这个法会，我有这个会，所以这个定力就忘了，好像若人似的。这个经这个就是为鄂南说的。鄂南怎么样说的呢？就说的鄂南没有定力。为什么他没有定力呢？他就在平时不用功，平时专门去写字看书读书他不打坐，不参禅不坐禅。人家去坐禅呢，或者他就去看书去。就这样，他忽略这个定力了。俺们现在的一个这个暑假班这才是妙不可言的。又打坐又听经这打坐就是实行，听经这就是解
就要明白。那么这是解行并进，行解相应啊，明白了，然后就去做去修行用功啊，用功就会开悟。我希望在这个暑假的8个期间呢，啊，最低限度也要有10个以上的开悟才可以啊，那才能我的愿望。那么如果有1个2个，我觉得我这个时间的代价还不够。In the same way, no one can argue that living beings are not the Buddha or that the Buddha is not a living being. The Buddha belongs to living beings belong to the Buddha. You should understand this doctrine. You need only change and melt the ice. This is to be useful to people. I say that water can't harm people, but someone may argue that everyone is aware of the danger of drowning and the danger brought by floods. It is true that a lot of water can harm people, but in the analogy, I referred to a small amount of water. If you want to come up with unreasonable objections, the possibilities are endless. You should grasp the meaning and not be obstructed by the particulars. Without faith, your genuine wisdom won't ever manifest. Genuine wisdom arises out of genuine stupidity. When ice turns to water, there's wisdom. When the water freezes into ice, there is stupidity. Afflictions are nothing but stupidity. If you are thoroughly clear, then you are without afflictions. In lecturing the sutras, I refer to principle. Don't try to use specifics to criticize the principles. The two are different. You should continue to listen, and when you have heard more of the teachings, you will understand. Having heard only a little, you are unable to put it together. What is he talking about, you wonder? I don't understand. You've never heard it at all before. How could you understand? If you could understand the teachings without ever having heard it before, your wisdom would be truly exceptional. Perhaps you have heard it in the past, but this is the first time for you in this lifetime. The first time you hear it, it seems familiar, but even then, hearing it is a gradual process. In the same way, if you meet someone for the first time, he may seem familiar to you, but it takes several meetings before you can easily recognize him. Once you understand that your own nature is the Buddha nature, you can change your afflictions into Bodhi. To realize Bodhi means to become enlightened. Enlightened to the fact that you should not be attached to anything. If you have attachments, you cannot become enlightened. A bodhisattva is not the same as you. Although he has attachments, he is not enlightened. If you had no attachments, you'd be enlightened. A bodhisattva is not enlightened because he doesn't want to be enlightened. He wants to be together with living beings. But your thoughts are not the same as the attachments of a bodhisattva, for he can't forsake living beings and he sees everyone as good. For this reason, he doesn't want to be enlightened. One with the heart of a bodhisattva wishes for the welfare of others and is unconcerned for himself. A bodhisattva would willingly descend into the hells and undergo limitless sufferings if it would cause people to realize enlightenment. Is there Chinese for this? It's all disconnected, eh? Okay, out of sync. I could recognize the Chinese word, Chang, Chan. It's skipped to the, after the water and ice, and now it just over to The English doesn't make sense. 士多闻呼定律. Yeah, 士多闻. It's also the second the Indian. 是 is what 是? 士多闻. 是什么是? 一个是就是有所障持的事。士多闻。士多闻。互定力。忽略定力。对。是什么是的？是就是有所障持，障持是什么？障持多闻。
占持是什么？占持自己很多件事就对了。一个心字旁，一个寺庙的寺。I don't know that word. I don't know the Chinese word anyway. Yeah, the water section is nonsense for some people asking about water. It's irrelevant for our day and age. So you can skip that. I skipped that. The water thing. It's meaningless for us. Six conditions. So the first one is the second one. Shoot, I don't understand that. What is a Chinese character? Can somebody give me a translation of that word? Don't give me a Chinese character. See, I don't know. I need the translation of that word. Huh? It's on the number 2. It should be in the English. I don't have the English. It's okay. I was curious about the exact Chinese character because I don't know how to connect to that. I can make up things, but I was more curious as to how to connect to it. You don't need to show me the characters. I don't know what the character is. I can't recognize it. I need to look it up in a dictionary before I know what I'm talking about. Okay, well, ngài giảng về ngài giảng về tiếp tục giảng về cái nhân duyên. Okay, I'm more interested in we were jumping to the causes and conditions for the arisal teaching. Nó bàn về nó quanh nó con, cái này mình đang bàn về cái nhân duyên tại sao mà dạy cái pháp này. You need to delve into that. It's too much beating around bush. Okay, nó quanh nó con nhiều quá. It's fine for these people, but for our Chanchi needs, we want to delve into why do we need to investigate? Why was the teaching transmitted? Why do we need to investigate the Dharma, in particular ourselves? Okay, thế nên cái phần này là tại ngài giảng lâu rồi, ngài giảng trong cái người nghe loại khác, còn mình cái nhu cầu mình là khác nữa. Hồi xưa mấy người trẻ thường ta biết ta nói luôn nó tới ta biện luận nhiều, còn mình đó mình đang tu thiền thành mình muốn biết hiểu tại sao mình là người đang thiền thì mình tại sao mình phải nghiên cứu cái kinh Lăng Nghiêm làm cái gì. Thành nên mình nhảy vào cái phần là nhân duyên của cái giảng kinh này, học cái pháp để làm gì. Basically I want to know what are the reasons why I should learn this particular Dharma. Tại sao mình phải học cái pháp Thủ Lăng Nghiêm làm cái gì? Yes? Okay. So the first one, yes? It's the first Chinese character I cannot hear. I don't. Shoot, oh. Okay, I got it now. Okay. So the first reason is to be overly dependent on knowledge and neglect the practice of samadhi. Cái lý do thứ nhất là cái kinh này đó để chữa cái hàng bệnh, cái là bệnh của những người. This sutra is designed for that particular to deal with such a particular kind of illness. Kinh này đó giảng ra để mà chữa cái bệnh rất là thông thường là mình ỷ lại vào cái tri kiến của mình, cái hiểu biết của mình mà coi thường cái định lực. It's a big problem we all have. Quý vị biết cái đây là một vấn đề rất là lớn lao cho tất cả mọi người. You know, our entire education is based upon knowledge, isn't it? We keep on acquiring knowledge after knowledge after knowledge. Vì thế cái nền giáo dục của người nhân gian này là chú trọng về cái tri kiến, về cái sự tri thức. Mình học hoài à. Okay?
People are so proud. I study my entire life. Even like when you get older, you retire, you go back to college and learn some more. Quý vị biết không? Khi quý vị lớn tuổi rồi, bây giờ với trường đại học bây giờ có những lớp đặc biệt cho người lớn tuổi thôi. Okay? There are courses only for elderlies, designed for catering to elderlies. Có những cái lớp chuyên môn dạy cho người lớn tuổi thôi. Okay? And people are very proud, actually. People retire and they go back and they pursue master's degree and PhD degrees even. Những người lớn tuổi ta về hưu rồi, ta học thêm bằng cao học hoặc là thêm bằng tiến sĩ. Because we prize knowledge. This society prizes knowledge, okay, and neglects the cultivation of samadhi và neglect. What's the neglect in Vietnamese? Và lơ là cái sự phát triển của định lực. Okay, it's a big issue with living beings in the world. Cái đây là vấn đề rất là lớn lao cho tất cả chúng sanh trong thế gian này. The more knowledgeable you become, the harder it is to change your mind. Quý vị càng biết chừng nào, càng nhiều chừng nào, thì càng khó mà thay đổi ý kiến quý vị chừng đấy. Is that right, Shana? The more you know, the harder it is for you to change your views. Người mà càng biết chừng nào, càng khó mà đổi cái ý kiến, cái thành kiến của họ. It becomes prejudices. Okay? Biết càng lâu nó thành một cái thành kiến. Okay? And just like Ananda, we know Ananda, his entire life, he has photographic memory. Ngài Ananda đó là có một cái trí nhớ là như là cái chụp hình, máy chụp hình đó. Nghe một lần thôi, nhìn một lần thôi là không bao giờ quên. He only has hears it once or look at it once. He'll never forget. Không bao giờ quên nữa. Why is that? Tại sao như vậy? Because he vowed to memorize all the Buddhist teaching, all the Buddhist teaching, all the Buddhist teaching. Tại vì ngài trong quá khứ đó đã phát cái nguyện rằng là trong tương lai tôi thề tôi sẽ nhớ hết tất cả những lời các vị Phật xuất thế hiện ra, mà tôi xuất thế tôi tới đó được, tôi sẽ học tôi sẽ nhớ những lời Phật dạy hết. Every single Buddha who appeared in the world, he would follow and memorize the teachings. He made that vow. So because of that vow, he practiced, and now it's coming to fruition. Vì từ xa xưa đó đã từng phát thề như vậy rồi. Thành bây giờ cái lời thề nó được thành thục. Thành bây giờ Đức Phật Thích Ca Mâu Ni xuất thế thì ông ngài A Nan hiện ra để học thuộc lòng cái pháp của Phật. So now Shakyamuni Buddha appears in the world. The fourth Buddha in the worthy aeon. Ananda came along to memorize this teaching. Okay, that's his vow. Yeah, and it has its purpose. Memory, the knowledge has is important. Cái tri kiến đó, cái trí nhớ rất là quan trọng. But that's only the lowest level of wisdom. Để cái đó, remember, the three kinds of wisdom, vì còn nhớ hơn. Cái đó, cái trí huệ đó là trí huệ thấp nhất. Okay? It's only literary wisdom. Cái đó chỉ là cái văn huệ thôi. And the danger of such knowledge, such extensive knowledge, is that you become overly dependent on that, and you don't work hard enough to develop your samadhi power. Cái tai hại là quý vị biết nhiều như vậy
nhớ tài tình như vậy thì cái vị thường là lơ là cái sự phát triển của định lực của mình. Okay, that's a serious problem with the people who study Buddhism. Đây là một vấn đề khó khăn rất là lớn lao cho những người tu hành Phật pháp. Serious problem. This is why Master Showa says, you see, this small Dharma assembly here in 1968, you have the balance between you study the principles, then you meditate on the principles. Thành Ngài Thứ Ba Ngài nói 1968 thì Ngài tổ chức cái pháp hội Tăng Nghiêm này thì Ngài có sự thăng bằng, bỏ thì giờ ra nghiên cứu giáo lý, xong bỏ thì giờ ra thiền. Okay. Actually, it's a lot more than he's saying. Nên có nhiều hơn quý vị tưởng. Okay. Teaching a chant is a lot more than simply meditation. Nó thiệt chứ quý vị nghe này. Dạy cái thiền nó còn nhiều hơn là chỉ là ngồi xếp bằng. It's a lot more than teaching you how to cross your legs. A lot more. To simplify for you so that you say, you tell your husband, say, I'm going to learn meditation. If you tell your husband where you're going, he said, oh, by the way, I'm learning this, I'm going to learn about 12 different things when I go to the temple. Okay, every time you say, how are you going? Oh, I'm going to... And you come back and say, what did you learn today? So we simplify everything for you. So when we teach meditation, actually we teach you a lot more than that. Tại quý vị biết không? Thì Ngài Tiên Hoa Ngài nói rất là khiêm tốn. Cái phương pháp mà dạy thiền của bên Phật giáo mình thì ra không phải là dạy thiền đâu, dạy nhiều lắm. We teach you a lot more than meditation. But we call it meditation. Nên chúng tôi gọi đó là thiền. Okay. Questions or comments? It's a serious problem. Quý vị nhớ như vậy thôi. Là you cannot simply learn, acquire the knowledge without at the same time work hard to develop samadhi power. Too many people are more interested in acquiring knowledge than developing samadhi power. Sự thật thời buổi này đại đa số những người thích biết cái tri kiến hơn là phát triển định lực. Why is that? Yes. Because it's easier. Much easier to acquire knowledge. Đọc sách, nghe giảng kinh là chuyện dễ, chứ còn ngồi thiền nó khó dễ sợ. It's much harder to be forced to sit there and do your leg pains for 2 hours. Ngồi đó mà bị ngồi nhận cái chân nó nhức cái đầu, lưng nó đau, chân nó đau, nó là chuyện nó rất là khó làm. Much harder. Okay. All right, continue. Second reason. 所以呢，我希望每一个人呢，得到正中其事，要把这个功夫抓住，也不要吃多人也不要不定力这既重定力，又重多闻多闻我们也学是定力学，这是双关齐下双关齐下俺们用这个功夫，用双调来用这种的境界是不可思议也殊胜的境界。所以呢，南藏南域这一个法会，我们每一个人如果开了悟了，才不白心一场。你们也没有白辛苦，我也没有白辛苦都交流皆大欢喜。所以呢，我叫你们每一个人天天呢要写出这个圣文写出这个东西给我。你坐禅有什么感想？到有什么紧张也写出来告诉我。你听教的有什么
有什么感想也写出来告诉我，并且呢，昨天的道理你都要把它记录起来，这样呢，A bodhisattva would willingly descend into the hells and undergo limitless suffering if it would cause people to realize enlightenment. If there are good things to eat, he tastes a little bit and then gives the food to others. Okay, let's stop it. Okay, so the point here I like to keep on emphasizing, this is very important. Because even if you're very knowledgeable like Vimayananda, tại vì cái điểm mà thầy muốn nhấn mạnh là mặc dầu nếu như thiệt sự mà quý vị mà có đa văn, người rất là trí nhớ, rất là tất cả tài tình, rất là tốt và biết rất là nhiều. Okay. That is the work is not done. Công việc nó chưa xong, and you should be you should resolve to develop the samadhi power in order to penetrate the meaning of the things you memorize, the things you know about. Okay. Rồi mà sau khi biết rồi mình phải phát cái tâm để mà phát triển định lực, để mà hiểu được những cái điều mình biết, những cái lời mình nghe. And let me tell you, okay, I used to be so scared of people going into the temple and ask me words and concepts about chant, about the Buddhism. I couldn't understand. Hồi trước thầy lúc bắt đầu tu thầy sợ lắm, thầy sợ là tại sợ những cái người rất là đa văn, ta mọt sách, ta đọc rất nhiều sách, ta vào ta hỏi thầy những cái danh từ về thiền tông, về tịnh độ, về mật tông, về kinh điển mà thầy nghe thầy không hiểu. Okay, it's very embarrassing for you to be a teacher sitting up here and people say, you know, Master, what about this? What about that? What about this concept? About that concept? Okay. I used to be scared of that. I used to be very scared of that. It's embarrassing. You are a professional and yet people are more knowledgeable than you. Cái chuyện rất là mất thể diện. Tại mình là người chuyên viên mà mình ít cái tri kiến mình thua người ta, sao dạy người ta được? How can you teach them if they know more than you? Right? How are you going to teach them if they know more than you? Thầy hỏi quý vị, if the professor walks in here and says, Master, he asks the master, can I ask you a question about this? I say, okay. I ask, what? What did you say? What Chinese character is that? Ông giáo sư hỏi, bạch thầy cho tôi hỏi, cho phép tôi hỏi một câu. Mình hỏi xong rồi, ông hỏi cái chuyện gì vậy? Hỏi như hồi nãy thầy hỏi, cái chữ Tàu là chữ gì? Tôi đâu có biết chữ Tàu. I don't recognize the Chinese characters. It's embarrassing. You notice that? I learned to operate while being under embarrassment. Nhưng vì để ý thế mình rõ ràng mình bày lộ ra cái vô minh của mình một cách rất thoải mái. Okay? How you answer that? Sao quý vị biết rồi? Yes. You cross your legs? He says, I've been crossing my legs for the last 20 years. Full lotus for 20 years. Rồi nói về độ bị ông đi xếp bằng đi, ông thầy nói lợi người ta trả lời con xếp bằng ngồi 20 năm, cô nói ngồi kiết già là bán già, thầy nói ngồi kiết già, cô nói vậy vấn đề nó hơi khó trả lời một tí. Now it's hard to answer, right? Just like the other day, a few months ago, vài tháng trước, when there is a man who came who from around here who would go around temples and terrorize people. He said, Master, can I ask you a question? Why do you explain it like that? Is not what the Buddha says. I disagree with you. The sutra doesn't say so. He says. Thì mấy tháng trước mình có một cái ông chuyên môn trong đình là chuyên môn đi làm nản đánh mấy cái thầy mấy cơ đó, ai cũng sợ. I'm told that he terrorized most of the monks and everything. They see him coming, just go away, don't ask questions today.
Mấy thầy mấy cô thấy ông tới chùa là lắc đầu nó thôi, ngày hy vọng ông cũng không làm khó làm dễ mình. So we ask question. Không gặp ông ở chợ nó lòi ra cái vốn rồi không phải nạn nhân cái vốn chỗ mà nước cái sống chỗ mà cái dòng tử ấy ông hỏi con nó giận con rồi tự hỏi mà con không biết ổng bữa không thấy mặt đây mà mấy người nói ổng. And so how you answer it? How can you answer stupid people? You can't. Mấy người vô minh sao mình trả lời cho nghe được? Whatever you say they cannot understand. Người ta hỏi gì mình trả lời người ta không hiểu được. Even when they cross the line, they cannot. Mà giờ họ xếp bằng vừa thiêu họ không hiểu được. How can you explain the concept? How can you explain philosophy to the boy right there? Làm sao có gì giảng được triết lý thằng nhỏ nó ngồi đọc sách này? See, he's reading right now. Look at that. He's doing his homework, he's doing reading. How can you explain philosophy to him? Làm sao có gì giảng về cái triết lý đạo khổng cho nó nghe được? Would you spend time explaining Confucianism? Explaining advanced concepts to him? He's interested in looking at pictures. He thích qua hình. How can you explain it? He won't be able to understand. That's exactly what samadhi power is about. Bởi cái định lực ở chỗ đó đó. I look at a person. And then nghe người hỏi whether it's a professor or a princess hoặc là một cái vị công chúa. Okay. I see where they are, where the samadhi power is. Mình thấy được cái định lực của họ ở đâu. Okay. So whatever they ask, you can only explain to the level where they can understand, no more than that. Thành ra khi cái định lực người ta đó tới được bao nhiêu đó thì mình chỉ giảng tới bao nhiêu đó mình ngừng lại. So you can explain so much and you stop. You say, oh, this is it. I can go further with you because it wastes your time and my time. Okay. So they may know a lot of words, like a parrot, just like a dictionary, but they don't know what they really mean, how to use them to solve their problems of birth and death. Nhưng mà giờ người ta biết những cái danh từ, ta biết những cái tri kiến đó, nhưng mà họ chưa hiểu cách áp dụng những tri kiến, những cái danh từ đó để mà giải quyết vấn đề sinh tử của mình. Is it clear? That's why once I understand that, I say I'm no longer afraid of these people. So the man who came, he asked me a question. The question is nonsense because he doesn't know what he's talking about. So I asked him, what do you mean by that? And he says, I said, no, what you're speaking is nonsense. And he verified. He saw when he saw him in a supermarket later, and the guy stopped him and said, "Hey, I saw you in the temple. I want to ask you to continue the discussion." He said, "Your master explained things I didn't get it," and he says, "What all he talked about is nonsense as well." See. I say, what do you think about Buddha? About your hand? What do you thinking every day thought? Say, no, I cannot answer you, no, nothing. Thì những cái người như vậy đó, không có gì mà phải sợ hay là tại sao vậy? Mình biết sức người ta hiểu được chừng đó thôi, như đứa con nít vậy. Đâu có giảng những cái triết lý mà cao cho nó được, giảng nho giáo cho nó được, nó đâu có hiểu nổi đâu. Thì cái ông này trước người ta hỏi như vậy, ông hỏi cái mở bướng, hỏi cái chuyện vô minh, hỏi câu hỏi rất là dốt. Thì mình trả lời gì? Thì hỏi ngược lại, hỏi cái ý ông, cái chuyện ông dùng đó, ông hiểu cái ý nó nghĩa là gì không? Nó vạch cái vô minh đang ăn tức. Thầy thấy cái là
Ông định nghĩa cái hiểu biết ông cái chữ ông hỏi đó đó, vấn đề ông hỏi đó ông hiểu, thành tôi trả lời ông làm cái gì? So I said, what you ask me about, you don't even know what you ask me about. I'm not going to answer you. You're wrong. Your definition of what you ask about, your understanding of what you ask about is wrong. Go back and study again. That's my answer. Yes. But I found a little more practice. When I talk to people about meditation, they give me their own theory. Mm-hmm. Oh, do you meditate? No, I don't have to. Mm-hmm. Understand. Mm-hmm. And they mix both, like they speak of nonsense, like half an hour to explain what meditation is about. I listen to them, and then usually, like if I say you don't like anything, they get upset. I don't do it, and I ask a question. Mm-hmm. And they go, no, I didn't think about it. And they, what? And I know what you're talking about. You know, you can spend all the time talking to them, and they give you a discourse forever on meditation, citing this, citing Strain Hoa, citing Great Master Jung Hoa, and all those great masters. Okay, you understand? Yeah, of course he understands. You don't? Okay. And it's a total waste of time. Okay, I give a very simple example. Quý vị biết không, mình có thể nói nên bỏ rất nhiều thì nói chuyện với họ cũng vô ích thôi. Tại sao như vậy? Phải cho quý vị một cái ví dụ như vậy này. Can I give an example? You know what Vietnamese phở is? Miss Korea Princess. Quý vị biết tô phở không? Everyone you know about phở, right? Vietnamese phở. It's a beef noodle soup. Somebody took her out of the beef noodle soup and have her, you know, Miss Korea, they Miss Mexico to cái tiệm phở and have her eat some beef noodle soup. How is that? Yeah, it's a Vietnamese dish you do not want to miss. This is our national dish. Have you had it? Oh, see. She doesn't eat anymore. What? She doesn't eat beef anymore. Oh, Too late. shucks. It's life before I became a Buddhist. Oh well. Yeah. Okay, never mind about phở. Forget it, okay? Have you heard of truffles and sushi? Have you had sushi before? From Jewel's? No? Jewel Sushi in downtown Tokyo, you go there, you pay $200-300. No, it isn't. It's cheap. $200-300, and they serve you a 10-course sushi meal. You stand up and say, wow, this is incredible. And you make an appointment, you call the phone, say, can I come back? I say, yes, you can come back in 3 months. We are booked for 3 months. He's that famous. And the same price, $200-300 per head, doesn't matter, every single time. Sushi. Oh yes, the best sushi in Tokyo. Michelin, 3-star Michelin. Cái tìm cái đi ăn sushi nổi tiếng bên Đông Kinh đó, mà nổi tiếng mà được cái mấy cái hãng rating cao nhất đó. Ok, một lần vào là trả $200-300, mà muốn vào là một lần thôi là ăn là giống như mình lên thiên đường. Xong muốn trở lại ăn là phải làm hẹn 3 tháng sau mới có chỗ. It's amazing. Okay. And the old man stands there and when he does it, he looks at you and says, he realizes you enjoy this. He says, I succeeded in doing what I wanted to do with this client. Each rice bowl is smaller if you're a woman, bigger if you're Swiss. And the boy is even smaller. It's masterful the way he mixes it and
composes the sushi for each person, each client. He stands there and serves his client from the great master. Tuyệt vời, quý vị biết không? Làm sushi mình làm cho mỗi người mỗi khác. Con nít thì làm nhỏ hơn, đàn bà làm ít hơn, làm ân làm to hơn, này nọ. And you know, and each slice of the fish, mà một cái lát mỏng, một lát cá tươi như vậy, it's the right thickness, it's perfect thickness. And you are an apprentice at Jiro's Sushi. Mà khi muốn học làm it's free by the way. Khi bị tới học làm sushi miễn phí nha. You know that? He'll teach you how to do sushi for free. Ông sẽ dạy quý vị làm sushi miễn phí. Keep them. Only one catch. Có một cái điều kiện nhỏ. You spend 3 years learning how to toast the seaweed wraps. Thì nó khó lắm. Tại sao? Muốn làm cái đồ mà biển rong ấy, cuốn xung quanh đó là phải bỏ 3 năm trời để tập nướng. 3 years. 3 years to learn how to make an omelette. The right omelette. After 3 years, you got it. A year to learn how to cook rice. And then you have to mix the proper sushi vinegar in it. And you have to fluff it just right. And then you cover it up. And you wait until the customer is about to eat. You take it out. You close the lid. This is artistic. Ông thầy khiếp, ông giỏi dễ sợ lắm. It's world famous. World famous. And you know, $300 perhaps, $300 một người. Nghe cool? 你应该去看看啊，试试看啊。It's worth it. It is such a beautiful experience. Okay, I'd love to go try it, but no one would buy me a ticket to go to Tokyo. Oh well. Don't look at me like that. Now, suppose you have the sushi being served in front of you. Now you know about Jiro sushi, right? You all know about that, right? Suppose now Mr. Jiro give you a piece of sushi right here. See? Right there. And you know, when he gives it to you, you only have about 10 to 15 seconds to eat it. You wait longer, you throw it in the trash. And if you wait too long, he kicks you out. Okay? So now I ask you to give a piece of sushi. And then this Filipino princess asks you, what does it taste like? How you describe it? Thì thầy nói thầy đặt cái vị vấn đề này. Cái ông chef sushi đó, ông đưa vì một cái sushi mà nổi 5-10 phút, quý vị phải ăn. Nhưng thôi cái cơm nó nguội một cái là cái sushi nó không còn ngon nữa. Nó phải đúng cái thể. Thì bây giờ mới đưa một cái sushi, người bên cạnh nó hỏi sushi nó ra sao? Have you had it before? She said, yes. It's not my first time. This is my 20th time. Okay? So she says, what does it taste like? What are you going to tell her? You know, you tasted it 20 times already. You've been through this restaurant 20 times already. Rồi nói ví dụ, cô đã tới cái tiệm là 20 lần rồi. Cái người đang ngồi bên cạnh hỏi, cô, cái sushi nó ra sao vậy? What will you do? You say, well, it has a flavor of rice. Người nói bây giờ cái này á là có cơm ở trong á, right? Wasabi, có một tí cái ớt cay màu xanh. Tôi về, there's ginger, có một tí gừng ở trong á. Just a dash of
of soy sauce, có một tí có xì dầu ở trong á, and then a perfect slice of yellowtail tuna. Rồi có một cái lát cá thu bôi vàng. Okay? And it is perfectly raw. The tuna is raw perfectly around that sushi rice. Okay, rồi cái con cá đó nó cắt rất mỏng vừa đúng mà nó đúng xung quanh cái này, so that when you put it in your mouth, you don't have to open too wide. That's why he looks at you. Look at you. Oh, he looks at, oh, your mouth is smaller than the guy next. You know, her mouth is smaller than the neighbor. So he said, oh, so he squeezes more. You see? That's why he looks at her. Okay, and he turns to her, and then she said, and she eats it. He said, that's how she eats. Is she right-handed or left-handed? So if she's right-handed, he puts it over here. If he's left-handed, she puts it over here, a little bit closer to her left hand. It's masterful. It's beautiful. So you have to describe all those things, right? Can you capture it all with words? Impossible. What's the best way to describe it? Here, taste it. You got it? You see my point? That's samadhi power right here. The samadhi power give you a flavor of what the sushi's like. If you use words, literary words, knowledge to describe it, you never run out. You run out of time, and yet you cannot capture its meaning. Is it clear? Quý vị thầy nghe nói về thầy ví dụ rõ ràng không? Quý vị có thể dùng bất cả đưa một cái luận văn để mà gì mô tả được cái sushi, một cái tuyệt tác, một cái người chef nổi tiếng nhất trong thế giới về làm sushi. Ok? Thì khi rất giản dị, thay vì mình mô tả như vậy, thế ra đây ăn đi. Nên là nói thầy cứ định được như vậy, in được cái cho quý vị biết cái mùi vị của đồ ăn mà không thể nào diễn tả được với cái danh từ. That's what samadhi power does. Give you the real experience of that knowledge, not just words. Cái định lực nó cho quý vị thấy được cái kinh nghiệm của cái trí huệ, cái thể của nó, chứ không thể nào dùng cái danh từ mà mô tả được. Okay? That's why you need samadhi power. We need to emphasize the importance of developing samadhi power. Bởi vì người thầy dạy Phật giáo đó, the teacher, the good no advisor, okay, the good ones, emphasizes in developing your samadhi power, not your knowledge. Thành những người thầy mà giỏi đó, người ta chú trọng phát triển cái định lực của quý vị, không phải là cái tri kiến của quý vị. Is it clear? My master is the best at that. Mà thầy Tiên Hóa là cái người giỏi nhất mà thầy biết được, mà có thể giúp quý vị phát triển định lực. He knows how to develop people's samadhi power. The inferior teacher says, see how much I know. Master Shema says, no. You should do this to know what I know. Người thầy thường ấy, người ta nói là quý vị thấy không, tôi biết nhiều giới sở, tôi biết bao nhiêu sách. I explain a lot of sutras. I publish a lot of books and so on. Okay, see how impressive I am, how great I am, how many degrees I have in the back wall. Master Shema has, do this, then you know what I experience. Ngài Tiên Hóa nói, làm cái này đi, làm như vậy đó, thì sẽ thấy được cái tôi thấy, biết được cái tôi biết. He's the only teacher, by the way, I discovered who teaches like that. Người là Ngài duy nhất alive, I know, I met, mà gặp được, thầy có cái vinh dự gặp được người duy nhất mà dạy như vậy. Ông làm cái này thì sẽ thấy được.
Ông ăn thì please eat the sushi, have a taste. Thì clear? So, why do I talk like this? Tại sao tôi nói cái gì làm cái gì? Because I want to help my students. Tôi muốn giúp học trò của thầy. People walk here. What do they want? You assess them. Cái người vào chùa này nghe giảng kinh này. You assess them immediately. Do they want me to describe the sushi to them, or are they more interested in tasting it? Nhưng người ta mình coi thì người ta muốn biết, mình muốn mô tả, ta muốn mình mô tả cái sushi cho người ta biết, người ta nghe, hay là người ta muốn nếm cái sushi đó. Okay. That's all. There's no need to be afraid. Không gì phải sợ nữa. Cái tụi mà đọc sách, tụi đọc sách là cái tụi dốt không thể nào mà mới biết. So the people understand a lot. They don't know anything. The professors can come in here and say a lot of words, and I said, do you know what that word you just asked me means? Of course I do. No, you don't. Because I know about that word you asked me more than you do. Why? Because I tasted it. Thành cái người mà tới hỏi, đọc sách tới hỏi mình, bạch thầy cái chữ này danh từ cái quan điểm người là sao, cái giáo lý người là sao? Thầy nói, ông có biết cái giáo lý hỏi tôi là cái gì không? Tôi biết hết rồi, tôi nghiên cứu là 40 năm cuộc đời tôi bỏ cuộc đời nghiên cứu. Ông chỉ biết cái chữ thôi, tôi biết cái thể của nó. Ông chỉ nghe người ta tả cái sushi thôi, ông chưa được ăn hết á. All you hear people describing the sushi. You never tasted it. You don't know what you're talking about. Không thể nào. Quý vị muốn cái sushi, biết sushi phải nếm nó mới biết cái sushi nó sao, right? Is it, do you agree? You really want to know what sushi is about, or a bowl of phở is about? You have to eat it. You can't describe it. Muốn biết là phải ăn, không thể nào một tả nó được, đọc cái mô tả được. Okay. All right. My princess is back there, all sleepy. So that concludes the lecture. Mấy cô công chúa của thầy sau khi đừng ngủ gật hết, chắc là đến lúc mình phải chấm dứt cái buổi giảng kinh ngày hôm nay. Agree? You understand that? All right. Stop here. Ngừng lại đây. Yes, sir. Just about the stealing precept. Kind of technical, like with all the information that we have on the internet that we can download. Sometimes it's unclear whether you have permission to, or whether I'm not quite sure what. In certain cases, like Chin was asking about, when it is a stealing offense. And I've read somewhere else in one of my precepts commentaries that that's actually not a case of stealing, because it's more of like a contract infringement, because you're not physically taking anything from anyone, but there's a contract that says don't copy this, and then you make a copy. What is the question about? I don't know. Your question is very unclear to me. I'm not sure if This is what happens when people ask me questions. I said, do you know what you're asking me about? Before I answer, do you know what I want to make sure he knows what he's asking about. If you cannot describe it clearly, and I know you don't know what you're talking about. I'm not going to try to answer it until I understand what you're asking me about, what you want to ask me about. If you download something from the internet that you use and you're unclear of whether you have the copyright, whether it's copyrighted or whether you have permission or not to use it, is it a stealing violation? If you don't know, what do you do?
Suppose you have $10,000 right here. Do you go around and ask whose money is it? Do you? If I'm trying to return it to its owner, I would probably ask. Who cares? It's not your money. Leave it alone. You're a monk. What are you doing looking at money and trying to find the money's owner, the owner's money? Who cares? You have work to do? Let's say I have a book that I want to read or as part of my studies, and I don't know. A question about money. Let's not change the If subject. somebody leaves a pile of money in the temple, then I have to figure out what to do with it, right? The question is, what are you going to do? Are you going to touch it? Are you going to take it? Of course not. It doesn't belong to you. But if somebody leaves it in the temple I'm responsible for, I would have to try to find its owner. Or I'm not sure. That's part of the question. My question is, will you take it? Will you touch it? Your precept says you cannot touch money, number one. Number two, it's not yours. Why would you touch it? The question is very specific. I don't ask you for your motivation. I ask you a very simple question. Will you touch it? Will you take it? Yes, according to the precepts, the way I studied them, it says if you find some valuable in a temple, you can try to, for safekeeping, you can put it away and try to find the owner. So in that case, it says you can touch it, according to what I read. Who gave you the authority to touch it? But that's just the answer that I learned from reading the precept. That's It's all. an idiotic teaching. Who gave you the authority to touch the money? When you see money, that's all you can do. You cannot touch it. Only when you learn your precepts. What I learned from my precept from Nan Pu To is I can't touch it, I have to kick it. I have to kick it. You can't even touch it. If I want to put it in here, kick it down there so no one can see, I can't touch it. Unless I'm authorized to touch it. Because now it's no longer me, but I'm working with the temple. It's degrees. You cannot touch things that don't belong to you. I walk down, you know, this is the thing. I walk down the sidewalk. I saw a shiny thing. First, it's a dime. My first reaction, oops, it's a dime. I said, oh, I can't touch it. Not mine. Can't touch it. Later on, it's a nickel. Okay? Now I can touch it because I'm no longer breaking precepts. You understand? I mean, excuse me. No, that's a bad example. But the point here is that as a cultivator, you need to know your boundaries. If I see money here, okay, I as an abbot, yes, I'm responsible for it. Anything happens in my temple, I'm responsible for it, okay? But until you're given the authority, you should not touch it. I don't teach these things because you should ask these questions because it shows the depth, your understanding of the teachings. That's why I wait. Don't confuse the two. I did not give you explicit authority to take money when you see it. Did I? Ever? The last 3 years? Thank you. So in the same vein, if you have a file on the internet and you're not sure it's copyrighted or not, what's the difference between that and a pile of money here? I ask you. Is there any difference? None. It's not yours.
The concept is not, it doesn't belong to you. It's of value to someone. No, it's not yours. Why would you touch it? Right? I guess I find it's a little trickier because it may be offered or presented as if this is for free download, but the person who offers it for free download doesn't necessarily have the permission from the author, so you're not always clear. And then the other difference is that with the money, there's one piece of money, so either I pick it up and I take it away, but with a piece of software, I don't take any original from anybody, it's just copying it. So I didn't know if that changes the case. You don't understand the precept. That's why I'm sending you in there. You learning a lot of nonsense. I'm sure you go there, you pick up a lot of nonsense as well. You don't understand the substance behind the idea. The concept, it doesn't belong to you, don't touch. So, don't take a chance. Not your problem. Pass it on to him. Pass it on to me. Is it clear? Why would you take a chance? It's not your responsibility. This will solve your problem. You see how you go about solving your problem? You complicate things that are not necessary. The precept's very clear. It's not yours, don't touch it. That's it, period. Don't touch it. If you need to touch it for whatever reason, that's all we can do. It's for your own protection. Okay? No more than that. You're not sure the file what is copyrighted or not, then don't touch it. If you feel for any reason that you are, is copyrighted, then absolutely don't touch it. But fortunately, most of the time, these files are not copyrighted, unless it says so in the front. If you want to cultivate purely your Chan Dharma, then don't touch it. It's not worth it. Okay? That's a clean way. Okay? But in the real world, most of them are not copyrighted anymore. Okay? Because if it's so, if it's copyrighted, they would say so, and they would make the access very, very difficult, or they make sure they ask you for permission. So from a precept perspective, in terms of use, you have such situations that your intention is not to steal. You will learn that in Nan Tu To as well, in Tai Chong. Okay? If your intention is not to steal, then you're not stealing it, even though you're downloading it. Precepts are very precise. You don't make up things. This is why you all have to learn precepts for that reason. Otherwise, you sit there and you imagine the idea, this is that you argue, you reason, all these things. The intent for us is never to steal. Never. It's not worth it. This is hell. Your thinking is muddled. You read too much. Stick to the definition. That's why you go there to learn the definition. And trust whoever tells you to do it, because they don't necessarily know what they're doing. Why not? No samadhi power. They only read words. Don't have samadhi power. They haven't tasted the sushi yet. But we need to first learn the words. Just like the other Hosha. He read the books. Doesn't know what they mean. Haven't tasted it yet. Haven't tasted the sushi yet. Haven't tasted pho yet. You know what we're talking about.
That's why when you learn, you have to look at the teacher as well. He read the books, he hit the books, he has many years experience. But you ask yourself, what about samadhi power? Huh? How much samadhi power does this guy have? Does he stress samadhi power? Does he has a track record of developing people with samadhi power so that they can penetrate the meaning of the words? You're supposed to tell the bicycle that. I don't have to tell that. I just get them away. Go away. Don't bother me, bicycle people. You understand? Why are you still around here? Because I developed your samadhi power. That's what interests you. Not because I don't know anything. But I know how to develop samadhi power. Is it clear? The Buddhist teaching has to be balanced between knowledge and samadhi power. The samadhi power is the key. The samadhi power is the key to the depth of your understanding. That's why Master Shenhua is a treasure. Dharma is a treasure because it's the only one that specializes in developing this samadhi power. Once you have this, you can pick up anything like 6-page chart. You read it, you say, up! That's what it means. Thành ra quý vị biết không, tu đó, cái quan trọng của tu là không phải cái trí kiến. Tu là để phát triển chuyện định lực. Thầy không cần nói chuyện này, thầy không bao giờ nhấn mạnh những cái chuyện này. Tại vì á, cái chuyện đó không phải chuyện của thầy. Ok? Cái tụi bà sĩ lô cố đó hiểu là cái chuyện của nó không phải chuyện của thầy. Cái đó là chuyện của đời của đệ tử của thầy. Giảng cho nó biết. Okay. Tại hiện bây giờ thầy chỉ huấn luyện tụi bay để mà có cái định lực thôi, để cho thấy chứng minh rằng cái định lực có thể được phát triển mới hiểu được. Còn những đứa kia mà ông bà sĩ lô cố không hiểu được, ráng chịu kệ tụi nó, không phải chuyện của mình. Nó đọc sách cho nó đọc, một sách cho nó đọc, kệ nó. Không đắc được giải thoát đâu. Mình có định lực mới đắc được giải thoát. Nên cái chuyện tụi bay là phải dạy cho nó biết là tụi bay phải vừa học mà vừa phải luyện mới hiểu Phật pháp được. Nói chuyện tụi bay. Chuyện thầy chỉ làm thôi. My job is to train. I don't need to sell to people. I'm not a salesman. It's Shana's work. Okay? You have to learn and practice at the same time, like Master Shenhua. That's what we do. Như đời Ngài Trung Hóa vậy, Ngài dạy là Ngài phải dạy chữ, xong Ngài dạy họ luyện thiền luôn nữa. You know? Very few people have the blessings to do that, to both learn and practice. Rất ít người có đủ phước để mà vừa đọc mà vừa luyện. Questions or comments? Yes. I told him make a light closing. Light closing? This is too intense? Mashana says, I noticed Master Yunghua is now screaming more. Be careful. Yes, for light closure of the evening. I just want to say that it's really nice to be back here again. Even I've seen most of you in Fremont or Sydney, you were differently down here. Really? So How different is it? just a really peaceful temple. I just feel like people.
sleeping in the Buddha home with you guys. I mean, developing some power with you guys. You know, being a true cultivator who sleeps in the Buddha hall. Yeah, like You're leaving what time tomorrow? Yeah. What time? Probably after lunch. After lunch? Okay, yeah. Then we cook a good lunch as a. So tomorrow we have a nice luncheon for June. Okay. And the Thai monk, just, I know. Huh? This is Ajahn. Who? Satan? Ajahn. Satan? Huh? What did she say? Satan? Huh? Sometimes my hearing gets bad for the wrong reasons. I'm getting old, must be the case. Yes, I'm sorry we interrupted you. Oh yeah, I see. Like Master you said, and also like Master Shanghua says, we think like we all cultivate the same example that just come together with cool and made a vows around cultivating together. I mean, cultivating not I don't know the exact word, but cultivating again as either the left home people or lay person. We're here because we made that vow. Nice to see you guys again. I mean, from this life. What? What did she say? I don't remember. You don't remember? Yeah, like this life. I read the article, it was really beautiful. It's like, it's why they go like describing as if you had it's as if you have seen this person in the dream, but the face are really flourish. But it's like, oh yes, this person in the dream. Yeah. I just read this afternoon. Yeah. Cô nói là cô là mình gặp ở trong Thanksgiving ở Fremont rồi, bây giờ cô trở xuống này lò mò xuống thêm ở thêm một tuần nữa. Tôi tới Fremont có tu 3 ngày, xong bây giờ lò mò xuống về thêm một tuần nữa để tu thiền thất. Thành cô rất là thoải mái, cô thích là hai cái chùa nó khác nhau. Chùa trên kia cô nói xuống đây nó an lạc hơn nhiều, nó thanh tịnh. Cô rất thoải mái, cô rất thích ngủ trong Phật điện. Cô rất là sung sướng, bỏ thì giờ tu chung chúng ta ngày mai cô trở về rồi. Okay. So we are happy to see you here too. We very glad that you take the time from your family to come down and cultivate with us. Tôi rất là vui mừng các cô bỏ cái thời giờ rất quý báu tới tu chung với chúng tôi. And especially during the holiday seasons, and it takes a lot of personal sacrifices. Mình có mỗi lần tu hành cần nhiều cái hy sinh cá nhân lắm. Okay, in particular, you know, you're one of the few people who don't seem to mind the hardship. Cô là người đặc biệt ở tại rất ít người mà chịu đựng nổi cái khổ sở của tu hành. It's a lot of bitterness in the way we practice. Cái cách mình tu hành nó hơi gắt gao một tí, nó hơi khó một tí. Typical people would be terrified. Người thường ta sợ. They would be terrified of the leg pains. Người ta sợ, người thường ta sợ cái đau dễ sợ. Okay, the leg pain is extremely scary. Cái đau của cái chân mình nó khiếp dễ sợ, người ta sợ dễ sợ. Okay, and this is one of the biggest hurdles in our practice. Đây là một trong những cái mà khó khăn nhất, and that's why the Chanchi is a very big test. Rất you know, it pain 24 hours a day, and within days, it's no matter what skill level you are, it only takes minutes before you can't stand the pain anymore. The training is intense. Okay,
Thì biết không cần biết cái vị trình độ nào, mà nếu cái vị đi nữa đó, mà cái vị tới tu tới khoảng như ngày thứ hai, ngày thứ ba là ngồi 5 phút là nó điên, đầu điên rồi. Okay, you cannot avoid it. Okay, and unless you sit, for all day, for the whole year, then you will not be able to avoid the pain. Trừ phi cái vị ngồi thiền cả ngày cả năm luôn, cái vị không biết đau chân nữa thôi, chứ còn tới cái thiền thất đau chân dễ sợ. You go to the chanchi, it hurts. It hurts. There's no two ways about it. It's very scary. Nó rất là dễ sợ. Okay, and so kudos to you for having the toughest mental toughness to not be frightened. Thành ra thì khen cô đã có cái lòng can đảm mà không bị sờn lòng. Okay, you see, some people came, they couldn't take it. The new ones, you know this. They take it for 1 or 2 hours, 3 hours, and then following day they disappear. Too painful. They disappear for 2 or 3 days and then come back. Okay, that's a normal pace. It takes many years before you're able to come there, to come attend 1 week. Let me assure you, it's the truth. So you said about whether we cultivated before, it has to be the case, because it takes many lifetimes, it takes many years. Thành ra hồi nãy cô nói là chắc mình đã từng tu chung với nhau, tôi nói chắc chắn như vậy rồi, tại vì cái chân nó đau, nó khiếp đảm dễ sợ lắm. Và trừ phi quý vị có đủ phước đã từng tu rồi đó, mới dám trở lại. I tell you, this is why it's called the place where you select Buddha. Bởi cái chỗ này là cái chỗ mà tuyển chọn Phật, vì vậy đó. We've been cultivated over many lifetimes. Đã tu đã nhiều kiếp rồi. Okay, everyone starts out being scared. Ai cũng bắt đầu bằng sợ hết đó. It's natural, all of us. None of us likes the pain. Không ai thích cái đau chân nữa. Okay, and so it's remarkable. So we're glad you're here, and we hope you come back. Nên thầy nói là hy vọng, tôi rất là sung sướng cô xuống đây, hy vọng cô sẽ trở lại. And in the future, we probably do a lighter schedule for the people. There are different track for the people who do not want this kind of intensive training. Okay, the chan will have to be more open-minded, more accommodating to the people who have different needs than we do. The chan we do now is very intensive, because my purpose is to develop people's samadhi power. I don't have a lot of time. So we weed them out very quickly. Okay? Thành hiện bây giờ thầy không có thì giờ nhiều, nên thầy gạt bỏ mấy cái người Basiloco rất là lẹ. Là như vậy họ tới họ sợ, họ bỏ chạy là mình không cần. See, when they don't dare show up anymore, I don't have to train. It's less of a burden for it, because I have to cultivate too. Thầy phải tu nữa. Okay? So, but như để trong tương lai mình sẽ nới ra, mình có những cái chương trình nó nhẹ hơn. We go a lighter schedule, more talk, more walking, more stretching, more Tai Chi and all those things. Maybe acupuncture. How do you deal with leg pain? So you press right here, take a needle, that kind of thing. So trong tương lai mình có những cái nó nhẹ nhàng hơn một tí. Okay, because we will have to appeal to people who are interested in knowledge. Mình sẽ có những cái chương trình để cho những người ta muốn cái tri kiến nhiều hơn, like the Koreans, they from what you described to me, the Chan school in Korea is very narrow, so it's not very intensive. Yeah. Well,
we will broaden it, because right now the emphasis is more on building samadhi power very quickly. Okay, and teach them, train them to take a beating. Thì bây giờ thầy gắt gao tại vì thầy muốn phát triển định lực họ cho lẹ và tập họ những cái bị đánh. They have to learn to take a beating if they want to help others. Những cái người phải cam nhẫn, sẵn sàng cam nhẫn bị đánh, bị mắng, bị nhiếc mới có thể giúp người khác, mới dạy người khác. Those who want to teach, we need to endure pain and suffering, especially insults. That's a requirement. But we have to lighten it. Mình phải làm nhẹ nhàng hơn, because people can't take it. It's not for everyone. Chan is for everyone. Cái thiền tông nó rộng lắm, nó phải giúp hết tất cả mọi người. Okay. So we design programs for that will appeal to more people and more and more and more. Okay. But I don't want to do it right now because all rights on me. Everything depends on me. Then I won't be able to do my work. I don't want to take care of bicycle local. I keep on telling people that I don't want to take care of bicycle people. It's China's problem. Okay? Thầy nói cái đó luôn, tôi hỏi cái gì cũng hiểu. Thầy không có thì giờ để lo cho tụi bicycle local. Đó là cái đời sau. Bicycle local. Bicycle people. Riff rap. Come and say, like me, respect me, teach me, I'm important. I say, no, you're not. Get out. Bài xin đâu có vậy là thầy phải trọng tôi, thầy phải nể tôi, thầy phải dạy cho tôi, thầy phải hướng dẫn cho tôi, thấy không? Tôi cũng chơi bài xin đâu có. It applies to monks and nuns too. Yes. So Master, you're going to still have this one group that will be to develop samadhi power. Absolutely. This is critical to the transmission of Mahayana. The secret is the technology is to develop your samadhi power. Cái kỹ thuật là giúp phát triển cái định lực của quý vị. If you're willing to take the beating, quý vị sẵn sàng tới để, you're willing to come here for me to abuse you. Okay? Endure the hardship, nhận cái đau. Sleep on the hard floor, ngủ trong nơi sàn. Okay? Then your samadhi will be developed. Cái định lực quý vị nó sẽ phát triển. Oops, sorry. We'll probably do 7 weeks or soon. It could be next year. It depends on how well people respond to the 3 week of Chan in May. Có thể năm nay mình có thể tổ chức 7 tuần, tùy cái sức của mọi người tu của cái 3 tuần năm nay. Yes. Can we do 1 and 2 weeks in May? No. It's too hot. Too short. You add them together is 8 weeks already of Chan, which is a lot already. For per year, it's a lot. Most people can't take it. But we're glad you came, and we hope you have a good trip back, and we see you next time. Okay. Okay, thank you. Anyone would like to say anything to her? Anh muốn nói gì cô này không? No? Anyone would like to say anything? Yes, Shana, there you go. Try on the roll so I can take photo with you and Lester. Or more people. You know what I take a photo?